Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 171, ngay khi Man Tộc gặp nạn, rất may Diệp Phàm đã xuất hiện và một hơi đánh cho mấy tên của Bắc Nguyên Vương ra một trận tơi bời. Lúc này, chỉ thấy Diệp Phàm đứng giữa không trung, bàn tay hạ xuống liền đập tan pháp bảo của đối thủ, rồi một tay bóp nát cơ thể tên nhãi nhép thập tam. Thấy người bên mình như vậy, đám người Bắc Nguyên Vương ra không chịu nổi cục tức, bọn họ đồng loạt phóng người lên. Chỉ trong nháy mắt, một loạt công kích đã phóng về phía Diệp Phàm, bởi vậy mà tức thì một trận hỗn chiến cũng liền nổ ra. Đối diện với những mũi kiếm đồng loạt lao tới, Diệp Phàm chỉ lạnh lùng vung tay, toàn bộ kiếm khí đều một hơi vỡ nát. Tích tắc, chỉ thấy thân hình Diệp Phàm như tia chớp đã từng bước lao tới đập bay từng tên bên phía đối thủ bắn ngược ra xa. Cứ như vậy, đám người Bắc Nguyên Vương gia lần lượt từng tên bỏ mạng, thậm chí tới cuối cùng, khi Diệp Phàm lấy ra vạn vật mậu khí đỉnh, nó còn đè cho tên cầm đầu tan xương, thân thể hóa thành bụi mịn chỉ trong một cái chớp mắt. Chẳng mấy chốc, tất cả đã bỏ mạng không còn một ai, nhờ thế mà Man tộc cũng được cứu mạng chỉ trong gang tấc. Chứng kiến Diệp Phàm uy mãnh như vậy, toàn bộ Man tộc lập tức quỳ xuống cảm ơn, coi hắn như vị thần linh tái thế. Đáp lại, Diệp Phàm liền nói với mọi người, mình chính là bạn của Đông Phương Dã, vì thế chuyện này chẳng tính là gì. Nói rồi, Diệp Phàm không chút chần chừ, hắn liền cùng hai huynh đệ Lệ Thiên, một mình xông thẳng tới cửa của Bắc Nguyên Vương gia mà chiến. Đúng lúc này thì ở tại Bắc Nguyên Vương gia, nơi gia tộc với những tòa kiến trúc khổng lồ tọa lạc, đám người này đang cùng một gia tộc khác thương lượng chuẩn bị ăn mừng vì thắng lớn. Thế nhưng bất ngờ, Diệp Phàm lại từ đâu xuất hiện và xen ngang vào câu chuyện. Tức thì, một cuộc khẩu chiến giữa hai bên liền diễn ra. Trước khí thế của Diệp Phàm, đám người Bắc Nguyên Vương gia không chịu nổi nữa. Vương Thành Khôn, gia chủ Vương gia Bắc Nguyên đã lập tức lệnh cho người đến bắt Diệp Phàm lại. Bởi vậy mà tức thì, đám người kia họ ùn ùn xuất hiện, rồi lập tức lao tới như một đàn kiến vây quanh lấy Diệp Phàm đang đứng giữa hư không. Thế nhưng đứng trước tràng cảnh đó, Diệp Phàm vẫn lạnh lùng. Tức thì một cỗ khí tức khủng bố bạo nộ, một hơi liền đánh bay toàn bộ đám nhãi nhép, khiến bọn chúng rơi lả tả xuống mặt đất, thậm chí cả tòa kiến trúc xung quanh cũng nổ tung hàng loạt. Nhất thời, nơi đây liền biến thành chiến trường, cho dù là đám người đứng đầu Bắc Nguyên Vương gia cũng phải giật mình kinh hãi. Tuy nhiên, không để hắn kịp bỏ chạy, Diệp Phàm đã liền lao tới túm lấy cổ hắn rồi xách ngược lên bắt đầu hỏi tội. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, đám sinh vật thái cổ lại bất ngờ từ đâu xuất hiện ngay lập tức, bao vây lấy Diệp Phàm và tấn công anh ấy. Chỉ trong nháy mắt, từng lưỡi đao sắc lẹm trên tay bọn chúng đã bổ xuống, đáng tiếc lại bị Diệp Phàm né tránh toàn bộ. Tuy nhiên, đám sinh vật kia chưa dừng lại, rất nhanh, bọn chúng đã tập hợp cả đám vây quanh lấy Diệp Phàm, cây luyện hái liên tục bổ xuống. Đến đây cũng là lúc Diệp Phàm phải thật sự chiến đấu, trong tay hắn, hai thanh kiếm một xanh một cam cùng lúc xuất ra. Chỉ trong tích tắc, nó đã cùng đám sinh vật thái cổ va chạm vô cùng kịch liệt. Mỗi khi đám sinh vật kia đánh tới, Diệp Phàm lại vung kiếm phá giải. Càng đánh, đám sinh vật thái cổ kia càng yếu. Đến lúc Diệp Phàm phát huy ra uy lực thật sự, cũng là lúc bọn chúng từng con bỏ mạng. Chớp mắt sau, trên tay Diệp Phàm, cây kiếm đã liền cắt đôi một con sinh vật thái cổ, khiến huyết nhục của bọn nó văng tung tóe. Cứ thế, Diệp Phàm một kiếm kết liễu toàn bộ đám sinh vật thái cổ, đồng thời cũng quét sạch một nhánh của Bắc Nguyên Vương gia không chừa một mống. Đến đây, cảnh tượng Diệp Phàm đứng sừng sững giữa khoảng sân rộng lớn cũng dần qua đi. Không lâu sau trong đêm tối, Diệp Phàm đã đi tới nơi ở của một người bạn. Ở trên lầu các, hai người bắt đầu bàn luận về thế cục hiện tại. Hỏi người này, Diệp Phàm mới biết những cố nhân từng sát cánh chiến đấu cùng hắn ngày xưa như Lý Hắc Thủy, Ngô Trung Thiên, dưới sự liên thủ truy sát của nhiều thế lực, tất cả đều đã biệt tăm biệt tích. Điều càng khiến hắn bùng lên ngọn lửa giận dữ hơn là Lý Tiểu Mạn, người đến từ cùng một quê hương, cũng đã luyện thành thôn Thiên Ma Công và tham gia vào cuộc truy sát. Còn Hoa Vân Phi cũng đã luyện thành vô thượng thiên công của ngoan nhân, Bắc Đế Vương Đằng lại càng nhờ vào chiến xe của cổ đế mà sống lại, khí vận càng thêm hưng thịnh. Nghe tin khắp nơi đang bị đám người của các gia thế thảm sát, đôi mắt Diệp Phàm như sao chổi xẹt qua không trung. Tiếp theo, Diệp Phàm quyết định sẽ thống lĩnh đại quân, một đường lao tới giải cứu đồng đội của mình. Dự kiến đây sẽ là một hồi huyết chiến kinh người. Vậy thì sắp tới đây, tập 173 sẽ có gì hấp dẫn nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Tập 172 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!